Mời các bạn ra đồng đi gặt cùng mình nhá. Đây là chiếc máy 70 đời 2015 nhá. Trải qua gần 10 năm đưa vào sử dụng, máy hoạt động rất là tốt các bạn ạ. Mời các bạn cùng theo dõi quá trình hoạt động của máy nhá. Xuống ruộng các bạn ạ. Lùi đi xuống ruộng các bạn nhá. Bờ cao này bắt buộc phải lùi không các bạn ạ. Lùi xuống mà an toàn hơn là xuống bằng đầu. Xuống bằng đầu là có thể cắm hàm xuống dưới ruộng các bạn ạ. Một chiếc máy DC70 đời 2015 các bạn ạ. Nhưng mà nói chung những dòng máy là đời 2015 rất là chắc chắn các bạn ạ. Kể từ phần động cơ đến phần gầm bệ của máy. Gầm bệ của máy rất là chắc chắn. Động cơ thì khỏi phải chê các bạn ạ. Nếu một tay lái điềm đạm thì máy sử dụng rất là bền bỉ các bạn nhé. Có khả năng những các cái dòng máy mà đời 2017, 18 này không bằng được các bạn ạ. Nhiều lái máy vẫn rất thích dòng máy đời 2015 các bạn nhé. Đời đầu đấy các bạn ạ.